Ừ. Chào các bạn nhé. Hôm nay nhận được cái loa Beoplay A1 này. Nó hiện tượng của nó là không bật được Bluetooth nhé. Khi ấn Bluetooth là cái đèn này nó sẽ báo màu đỏ. Đây này. Ấn chuyển chế độ Bluetooth này. Đèn này là báo đỏ. Và không thể kết nối Bluetooth luôn. Không thể bật Bluetooth để kết nối với các loa khác luôn. Nha, mình làm lại nhé. Đó. Đỏ luôn. Thì bây giờ hôm nay mình hướng dẫn các bạn fix cái lỗi này nhé. Này, bấm vào đây cái lại. Đó, đỏ. Cái đèn này nó không nhảy sang chế độ xanh. Beoplay A1 nhé. Đó, giờ bắt đầu mình tháo. Rồi, đây là cái bo mạch chính của nó nhé. Thì nguyên nhân nó lỗi cái này là do cái nút power này, nút tắt mở nguồn này, đâu nhỉ, phone này, on ở volume đây. Do cái đường bên này là cái nút on ở ngoài này là nó có điện trở nhá, có giá trị điện trở nhá. Tuy nó không chập nhưng mà nó sẽ có giá trị điện trở. Mình nghĩ là khả năng là do cái tiếp điểm trong này nó bị ẩm hoặc mốc thì nó sẽ sinh ra là có điện trở từ hai chân này. Đó, hai chân này sẽ có điện trở. Khi mình đo này thì không thể phát hiện được. Nên là đôi khi đo thì nó không bị chập, hoặc là cái điện trở, giá trị điện trở nó cũng thuộc loại là điện trở cao ấy, nên là đôi khi là không được. Nên là bây giờ mình đo mình cũng không phát hiện được. Nhưng mà cách fix thì mình cứ nhổ cái chân này ra là được. Nhổ cái chân này và thay thế một cái chân khác nhé. Còn mình đây thì mình không có cái chân thay thế. Không có chân thay thế là mình sẽ nhổ ra và mình sửa cái chân này. Rồi mình tính ra mình nhổ nhé. Xanh chưa? Bạn nhìn thấy nó đã chớp xanh rồi. Thì lỗi nó chỉ do ở cái này thôi. Mình thử lại nhé. Co này là chút này. Bắt đầu mình bấm vào đây này. Đấy, xanh rồi đó.
xử lý đến cái anh này. Anh này thì mình sẽ
Còn nó rất đấy. Đúng không? Tốt nhỉ? Ừ.